dân tình xuýt xoa với cây phượng đuôi ngã chi ly ở Vũng Tàu. Nửa thì trổ hoa đỏ rực, nửa thì lá còn xanh thẳm. Còn giờ là cây bằng lăng tại tỉnh Bình Thuận, được nhiều người khen là đẹp nhất Việt Nam vì tán đều với cây dù, hoa dày dợm tím cả vùng trời. Mỗi năm cứ vào đầu tháng 5, tháng 6, Bình Thuận lại có một mùa hoa bằng lăng đầy lãng mạn và thơ mộng, nhuộm tím khắp các cung đường. Nổi bật trong số này là cây bằng lăng khổng lồ tại nhà ông Võ Văn Bang, nằm trên quốc lộ 1 thuộc xã Hồng Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc. Chủ dân cho biết cách đây gần 25 năm, ông vào rừng thấy cây cao khoảng 1,5 m nở hoa đẹp. Ông đưa về trồng trước sân nhà. Với bàn tay khéo léo, cắt tỉa và chăm bón suốt thời gian dài, đến nay mỗi lần cây nở hoa là lòng người lại say đắm. Nhiều người cũng đến gạ hỏi mua nhưng ông đều khước từ.